Hey, xin chào các bạn. Dưới 1 triệu mà có Cherry Switch, anh em có tin được không? Điều này hoàn toàn là sự thật nếu anh em sẵn sàng chọn các sản phẩm đến từ Rental Pad như ở trước mặt mình đây. Như anh em có thể thấy ở đây là trước mặt mình là 5 sản phẩm keyboard cùng thuộc dòng MXX Series của thương hiệu này. Trong đó có 3 cái, đây, 1, 2, 3. 3 cái này là không khác gì nhau cả luôn. Cùng là vỏ nhôm đen này, keycap ở trên bàn phím khá là thanh mảnh và không khác nhiều so với những cái thế hệ bàn phím giá rẻ khác. Còn hai phiên bản khác biệt hơn chúng ta có thể thấy ở đây, bên này thì một cái có vỏ phím màu xanh da trời nhưng mà keycap thì vẫn là màu đen. Nhưng mà bên trong lại là Red Switch của Cherry. Nhấc keycap ra anh em sẽ thấy một tổng thể khá là màu mè hoa lá, keycap thì đen, switch thì đỏ, xong rồi vỏ thì xanh. Còn chiếc còn lại chúng ta sẽ có toàn bộ vỏ phím và keycap trắng như ngọc trinh luôn, và bên trong của nó là Blue Switch. Về cấu tạo tổng thể bên ngoài thì những chiếc bàn phím của chúng ta chia sẻ rất là nhiều điểm tương đồng với nhau. Đầu tiên là vỏ nhôm cực kỳ sang trọng, khó tìm trong tầm giá phổ thông. Thứ hai là kích thước 385 x 124 x 44mm với khối lượng 690g, rất nhẹ và dễ dàng cho chúng ta mang vác. Thứ ba là 87 phím theo truyền thống của gần như tất cả các dòng bàn phím Tenkeyless. Cùng với đó là tính năng anti-ghosting, anti-rollover cho phép chúng ta bấm toàn bộ các phím trên bàn phím cùng một lúc, bất chấp sự thật rằng con người chỉ có 10 ngón tay. Góc độ nghiêng của các bàn phím này cũng hoàn toàn giống nhau khi đều là 5 độ cả. Và rất là tiếc là thông số này chúng ta sẽ không thể tùy biến được khi mà anh em nhìn ở dưới. Khi mà chúng ta lật bàn phím lên, lật phần sau của bàn phím lên thế này, sẽ không thấy có gá tùy chỉnh góc nghiêng. Trải nghiệm tổng thể của tất cả các thiết bị nói trên lại không hoàn toàn giống với sự gần như sinh đôi, sinh ba, sinh năm đến từ thiết kế bên ngoài. Điểm khác biệt đầu tiên phải nói tới chính đến từ switch mà chúng sử dụng. Cả Red Switch và Blue Switch được chia sẻ bởi những thiết bị này thì đều đến từ Cherry, chứ không phải là những chiếc switch mang đặc tính giống hệt đến từ Cherry, nhưng mà lại được tinh chỉnh lại và tự gia công như là những switch đến từ Daryl, Kailh hay là Logitech. Và mình xin được nhắc lại là tất cả những chiếc keyboard của mình ở đây đều chỉ có giá loanh quanh 1 triệu mà thôi. Chỉ như vậy là anh em đã có switch Cherry rồi, rất là ngon đúng không? Và bản chất của những chiếc switch này sẽ tác động rất lớn đến trải nghiệm gõ hay là gaming của chúng ta. Vậy nên mình xin nhắc lại một chút ở đây nhé. Red Switch mang đến cho chúng ta lực nhấn là 45g, hành trình trơn, không có khớp touch pump và không có âm thanh clicky, thích hợp hơn với gaming với hành trình gõ phím ngắn và giúp chúng ta gõ nhanh được. Trong khi đó Blue Switch mang về lực nhấn 50g, có khớp tactile ở giữa hành trình và tạo ra tiếng clicky. Mình nghĩ là Blue Switch thì hợp hơn với cả typing, nhưng mà cũng có không ít game thủ lựa chọn Blue Switch để mà gaming vì khoái cái khớp và âm thanh phản hồi của nó. Vậy thì switch nào sẽ hợp với anh em đây? Thì điều này chỉ có thể phụ thuộc vào nhu cầu của mỗi anh em mà thôi. Lựa chọn của mỗi anh em sẽ phụ thuộc rất nhiều vào việc là mọi người có thích khớp và tiếng phản hồi hay không. Vì trải nghiệm thực tế của mình với Blue Switch trên MXX Rental Pad thì nó khá là ồn ào đấy. Thế nên là nếu anh em cần dùng bàn phím ở những nơi hơi đông người một chút thì có lẽ sẽ nghiêng sang Red thì hợp lý hơn chăng? Thứ tiếp theo mang đến trải nghiệm khác biệt cho anh em sẽ là về đèn LED. Ở đây anh em sẽ thấy chúng ta có 3 chiếc hoàn toàn giống nhau như này, như mình nói ở đầu tiên ấy. Không có tí khác biệt nào luôn, nhưng đó chỉ là trong trường hợp anh em không cắm bàn phím vào máy thôi. Khi cắm vào máy anh em sẽ thấy có sự khác biệt vô cùng rõ ràng luôn. Đầu tiên là khi chúng ta mở keycap ra sẽ thấy 2 chiếc có Blue Switch và một chiếc có Red Switch. Một trong 2 chiếc có Blue Switch được trang bị đèn LED 16,8 triệu màu. 2 chiếc còn lại chỉ có đèn LED monochrome đơn sắc mà thôi. Ngay khi anh em cắm chiếc MXX Rental Pad RGB vào máy, một màu sắc cực kỳ đa dạng sẽ được phủ lên trên chiếc bàn phím của chúng ta, giúp nó cực kỳ nổi bật ở trong bóng tối. Và nếu mọi người ít dùng LED RGB hoặc đây là chiếc keyboard RGB đầu tiên mọi người dùng, hẳn nhiên trải nghiệm LED mà nó mang lại sẽ rất là thú vị khi mà màu trải đều, không quá rực mắt, có thể tùy biến và với mỗi phím chúng ta bấm xuống thì bản thân phím đó đều đổi màu, rất thú vị đúng không? Khi anh em mở keycap của 3 chiếc bàn phím này ra thì cũng thấy rõ ràng sự khác biệt. Khi với 2 con monochrome thì rõ ràng là chỉ được sở hữu LED bóng đơn thôi, còn chiếc RGB của chúng ta hẳn nhiên phải có một hệ thống dày dặn và phức tạp hơn với cả bóng hiển thị và thanh hiển thị. Để nói về series MXX Rental Pad đơn sắc thì chiếc keyboard mang lại ấn tượng cho mình nhiều nhất phải là em Ngọc Trinh tinh khôi này. Khi cắm vào máy anh em sẽ thấy nổi lên một cái màu xanh mà mình cũng không biết gọi cái màu xanh này là màu xanh gì, hơi kiểu giữa màu xanh lục với cả màu xanh lam ấy. Thôi anh em nhìn video và nói cho mình biết xanh này là xanh gì nhá. Hy vọng anh em thông cảm vì kiến thức kia thì mình có, chứ kiến thức về màu sắc thì chắc phải hỏi anh em rồi. Màu xanh này cực kỳ dịu và cũng sáng từng phần qua lại cực kỳ đẹp mắt. Chiếc bàn phím này cho mình cảm giác rất là trang nhã, lịch sự và hiện đại với tông màu trắng của nó. Nhưng mà anh em để ý một chút về việc vệ sinh em này nhé, bởi vì chất liệu nhựa trên keycap của nó khá là dễ bám bẩn đấy. Vậy thì chốt lại ở đây thì mình sẽ có những thiết bị nào nhỉ? Đầu tiên là chúng ta sẽ có chiếc vỏ màu đen. Đây, Blue Switch và LED là monochrome. Anh em nên lựa chọn chiếc này nếu hầu bao không được xông xanh lắm mà vẫn muốn trải nghiệm Cherry Switch. Thứ hai là một chiếc vỏ màu đen, Red Switch và LED monochrome. Chiếc này thì cũng đáp ứng những anh em có nhu cầu như trên nhưng mà ưu tiên Red hơn là Blue Switch. Thứ ba là chiếc có vỏ màu xanh, Red Switch và LED monochrome.
mang về cho anh em trải nghiệm Red Switch tương tự như chiếc thứ hai nhưng với màu sắc tổng quan của vỏ phím cực kỳ là nổi bật. Thứ tư là chiếc có vỏ màu trắng của chúng ta. Đây, chiếc vỏ màu trắng đây. Blue Switch và LED monochrome cực kỳ sexy như mình có trình bày ở trên, giúp anh em có một chiếc bàn phím cực kỳ trắng trẻo với LED êm dịu. Và cuối cùng là chiếc vỏ màu đen LED RGB cực thích mắt và thời thượng, đi kèm với Blue Switch dành cho anh em sẵn sàng chi nhiều hơn một chút để có thể sở hữu màu sắc pha trộn tuyệt vời của em nó. Hãy lưu ý là tất cả những sản phẩm này đều có giá loanh quanh khoảng 850.000 đến 1,3 triệu thôi nhé. Giá cụ thể thì anh em hoàn toàn có thể tham khảo ở trang web của TNC Store. Quên mất, ngoài tất cả những trải nghiệm nói trên thì mình còn muốn nói về việc các bạn bỏ gần ấy tiền ra thì còn được những gì nữa. Đầu tiên là không thể bỏ qua hộp rồi. Những chiếc càng đắt tiền thì hộp mà trông càng hoành tráng, còn những chiếc rẻ hơn thì hộp trông cũng đơn giản, ít chi tiết hơn. Tiếp theo là những cọng cáp cực kỳ chắc chắn. Anh em nhìn nhé, cọng cáp cực kỳ chắc chắn luôn, mà khi khui hộp ra anh em sẽ thấy là được cuốn 2 lần bởi một lớp dính như thế này. Với cả một mảnh dây truyền thống nữa, cực kỳ là có tâm luôn, nhưng mà cái mảnh dây đấy mình để đâu rồi ấy. Dây của chúng ta là dây dù chống đứt chứ không phải là cái loại dây vớ vẩn bình thường đâu. Ở đầu kết nối với gear thì Rentopad còn cho chúng ta cả một thanh chống đứt như này nữa. Hứa hẹn đây sẽ là một sản phẩm cực kỳ bền qua thời gian sử dụng. Hãy lưu ý cho mình là dây của chúng ta có 2 đầu USB mạ vàng chứ không phải là một đầu USB và một đầu micro. Thế nên là anh em xoay ngang, xoay dọc, quay xuôi, xoay ngược gì kiểu quá thì cũng được hết. Ngoài ra thì với những chiếc bàn phím của chúng ta ở đây thì anh em còn có một cái bọc bằng vải như này nữa, cũng rất là thích hợp để anh em có thể làm sạch được những chiếc gear của chúng ta trong bối cảnh mà các em ấy bận quá, nhất là anh em như kiểu em Ngọc Trinh này. Vậy thì lựa chọn của anh em sẽ là gì với 5 chiếc bàn phím của chúng ta? Đối với mình thì mình hoàn toàn có thể chấp nhận bỏ nhiều tiền hơn một chút để mà được trải nghiệm LED RGB ở trên sản phẩm ở trong MXX Rentopad Series. Ngoài ra nếu anh em thích màu sắc đặc dị một chút thì chúng ta có 2 cái ở đây này. Vậy thì ok, hãy nói cho mình biết ý kiến của anh em về những chiếc gear của chúng ta ở đây nhé. Quên, đừng quên like video cũng như là subscribe kênh TNC Store nhé. Và mình sẽ còn hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau. Bye.